CNTT Media Lab hân hạnh giới thiệu bộ phim Warriors of the Net. Các bạn có thể thấy đây là gói tin TCP. Đây là gói tin CNTT ping. Đây là gói tin UDP. Router. Gói tin ping of depth. Router sheet. For the first time in history, lần đầu tiên trong lịch sử, con người và máy móc làm việc cùng nhau để cùng thực hiện một mục đích. Đây là một sự kết hợp mà không có giới hạn vật lý, không có sự phân biệt chủng tộc, giới tính, cũng như màu da. Một lĩnh vực thông tin mới mà thực sự đem con người lại gần nhau hơn. Đó là bình minh của mạng máy tính. Bạn muốn biết nó hoạt động như thế nào không? Hãy click vào đây để bắt đầu cuộc hành trình vào mạng máy tính. Khi click vào đường link trên, thì đã bắt đầu một cuộc trao đổi thông tin. Thông tin này sẽ đi xuống hòm mail của bạn, nơi mà Mr. IP đóng gói, dán nhãn và gửi nó đi. Mỗi gói tin đều bị giới hạn về kích thước, vì vậy mà hòm mail của bạn sẽ quyết định xem chia thông tin như thế nào và đóng gói nó ra sao. Gói tin IP cần một cái nhãn, trong đó có những thông tin quan trọng như địa chỉ gửi gửi, địa chỉ người nhận và kiểu gói tin. Ngoài ra, vì đây là gói tin đi ra ngoài mạng Internet, nên nó có một địa chỉ cho proxy server. Máy chủ có chức năng đặc biệt mà ta sẽ xem xét sau đây. Gói tin bây giờ sẽ đi vào mạng LAN của chúng ta. Mạng LAN thường dùng để kết nối những máy tính cục bộ, router, máy in, và cho thông tin có thể trao đổi bên trong một tòa nhà. Giao thông trong mạng LAN thì không được kiểm soát chặt chẽ và có thể xảy ra tai nạn bất cứ lúc nào. Trong mạng LAN thường có rất nhiều gói tin di chuyển, gói tin IP, gói tin Malware, gói tin Aftertalk. Router cục bộ sẽ đọc địa chỉ của từng gói tin và sẽ chuyển tới mạng bên ngoài nếu như cần thiết. Router là một thiết bị điều khiển trong một thế giới dường như không có sự tổ chức. Router hoạt động một cách nguyên tắc, bất chấp, bài bản, bảo thủ và đôi khi không thật sự nhanh nhẹn. Nhưng xét cho cùng thì router hoạt động hết sức chính xác. Khi mà gói tin rời khỏi router, chúng sẽ tới mạng Internet và hướng tới router switch. Một loại router hoạt động hiệu quả hơn router bình thường. Nó sẽ hướng gói tin IP đi đúng đường mà nó nên đi. Vâng, bạn có thể thấy nó rất giống với trò chơi pinball ở trên máy vi tính. Khi gói tin đến đích, nó sẽ được đặt mạng nhật lên, rồi cho vào hàng đợi để gửi lên tầng trên xử lý.
Trong trường hợp này thì tầng trên chính là proxy. Proxy được dùng bởi rất nhiều công ty như là một người trung gian với mục đích làm giảm tải đường truyền kết nối Internet của họ. Ngoài ra còn vì một lý do an ninh nữa. Ta có thể thấy các gói tin khác nhau về kích cỡ tùy thuộc vào nội dung của nó. The proxy opens the packet and looks for the web address or URL. Depending upon whether the address is acceptable, the packet is sent on to the Internet. Bạn có thể thấy cái nhãn màu đỏ đã bị bỏ đi. There are, however, some addresses which do not meet with the approval of the proxy. That is to say, corporate or management guidelines. These are summarily dealt with. We'll have none of that. For those who make it, it's on the road again. These are summarily dealt with. We'll have none of that. For those who make it, it's on the road again. Next up, the firewall. The corporate firewall serves two purposes. It prevents some rather nasty things from the Internet from coming into the intranet. And it can also prevent sensitive corporate information from being sent out onto the Internet. Once through the firewall, a router picks up the packet and places it onto a much narrower road, or bandwidth, as we say. Obviously, the road is not broad enough to take them all. Now you might wonder what happens to all those packets which don't make it along the way. Well, when Mr. IP doesn't receive an acknowledgement that a packet has been received in due time, he simply sends a replacement packet. We are now ready to enter the world of the Internet, a spider web of interconnected networks which span our entire globe. Here, routers and switches establish links between networks. Now, the net is an entirely different environment than you'll find within the protected walls of your lab. Out here, it's the Wild West. Plenty of space, plenty of opportunities, plenty of things to explore and places to go. Thanks to very little control and regulation, new ideas find fertile soil to push the envelope of their possibilities. But because of this freedom, certain dangers also lurk. You'll never know when you'll meet the dreaded ping of death. A special version of a normal request ping, which some idiot thought up to mess up unsuspecting hosts. The path our packets take may be via satellite, telephone lines, wireless, or even transoceanic cable. They don't always take the fastest or shortest routes possible, but they will get there, eventually. Maybe that's why it's sometimes called the World Wide Wait. But when everything is working smoothly, you can circumvent the globe 5 times over at the drop of a hat, literally, and all for the cost of a local call or less. Near the end of our destination, we'll find another firewall. Depending upon your perspective as a data packet, the firewall could be a bastion of security or a dreaded adversary. It all depends on which side you're on and what your intentions are. The firewall is designed to let in only those packets that meet its criteria. This firewall is operating on ports 80 and 25. All attempts to enter through other ports are closed for business. Port 25 is used for mail packets.
Cổng 25 thường dùng cho các gói tin liên quan đến While email. port 80 is the Cổng entrance for 80 là packets cổng from the mà internet các web to the web server thường mở server. để nhận yêu cầu từ bên ngoài vào. Inside the firewall, Bên trong tường packets lửa, are các gói screened tin more sẽ bị thoroughly. kiểm tra gắt gao hơn. Some packets make it easily through customs, while others look Nói just a chung là bit tường lửa dubious. không dễ để bị The lừa firewall chút officer nào. is not easily fooled, such as when this ping Ví of dụ death như những gói packet tin ping of death sẽ bị hủy bỏ. tries to disguise itself as a normal ping packet. It's okay, Noam. It's okay. No problem. Have a nice day. Be out of here. Bye. For those packets lucky enough to Với make những it gói this tin may far, mắn tới được the đây rồi thì journey cuộc hành trình is với almost chúng over. ta gần như đã kết thúc. It's just a line up on the Bây giờ nó interface chỉ việc to đi be vào taken hàng up đợi của into web server. the web server. Nowadays, a web server Ngày can nay run một on many web server things, có thể chạy trên from nhiều a thứ, mainframe từ to a một webcam mainframe to the tới computer on your desk. tới cái webcam Why not your hay chính cái máy refrigerator? tính để trên bàn của With a bạn hay proper thậm setup, chí ngay you trên can máy find out if you lạnh have của the bạn. makings for chicken Với một cacciatore số or cài if you đặt, have to bạn go có thể shopping. đi shopping ngay Remember, tại nhà. this is the Hãy dawn nhớ of đây the mới net. chỉ là bình minh Almost của mạng máy tính. anything's possible. Thế nên mọi thứ đều có thể xuất hiện trong tương lai. One by one, the packets are Từng bước received, các gói tin được nhận, opened, mở ra and unpacked. rồi lấy dữ liệu. The information they Thông contain, tin trong các gói tin that đó is, chính là your các yêu request for cầu mà bạn information, is sẽ được sent gửi onto the từ web ứng dụng server của web application. server. The packet itself is Các hộp đựng gói recycled, tin này sẽ được tái sử dụng ready to be used và đủ again, đầy thông tin mà and bạn filled đã yêu cầu, with your requested information. lại được dán nhãn, Addressed and sent out on its way rồi back to gửi lại cho you. bạn. Back past the firewall, Qua tường routers, lửa, and on router, through to the internet. vào mạng Internet, Back through your corporate firewall, rồi lại qua tường lửa của bạn, and onto your đến các interface, mạng của bạn. ready to supply your Và web lúc này browser trình duyệt web with của the bạn đã có information những you thông tin requested. cần thiết mà nó cần. That is, Vâng, this một kết film. thúc có hậu. Đến đây là hết đoạn phim này. Cảm ơn bạn Việt Hưng vì đã dịch cho Pleased tớ with their một số efforts đoạn hóc búa. and Cảm ơn các trusting bạn in a đã better chú ý lắng world, nghe. Chúc các bạn our thật tốt. trusty data packets ride off blissfully into the sunset of another day, knowing fully they have served their masters well. Now isn't that a happy ending?